monter le modèle mandibulaire avec une des trois cires. Và chúng ta sẽ đưa cái mẫu hàm dưới ở lên trên giá khớp bằng một trong ba loại sáp này. Ensuite, au niveau des socles du modèle, Ở cái đế nhựa của một trong hai đế nhựa của một trong hai mẫu hàm. en haut ou en bas, peu importe, Ở hàm trên hàm dưới cũng quan trọng. entre le socle du modèle et le plâtre de... Giữa cái nền thạch cao của hàm và cái đế nhựa mà dùng để nâng đỡ nền thạch cao, On va mettre ce qu'on appelle une double base. chúng ta sẽ để một cái ba mà chúng ta gọi là ba nhân đôi, một cái nền nhân đôi, một cái nền nhân đôi. Ça peut être un bout de plastique ou un bout de plâtre. Có thể là bằng vật liệu, có thể bằng vật liệu để làm nên cái nền nhân đôi này, có thể bằng thạch cao, có thể bằng vật liệu nhựa. Qui va être maintenu Cho phép chúng au ta lưu giữ cái đế, cho phép chúng ta et có qui a một des cái indentations, qui a des encoches. và trên cái đế thạch cao này, trên cái đế nhân đôi này sẽ được gạch đánh dấu Des encoches en forme de triangle. và đánh dấu theo hình tam giác. Deux derrière et une devant. Một là có hai dấu được đánh dấu hai hình tam giác ở phía trước và một hình tam giác ở phía sau. Et en fait, hai hình phía sau, hình phía trước. je vais monter avec une première cire le modèle mandibulaire. J'utilise ma première cire. J'ai fait mon premier enregistrement. Miếng thứ nhất, miếng sắt gần thứ nhất được đưa vào bệnh nhân dùng để ghi dấu. Je mets le modèle mandibulaire. Chúng ta để miếng sắt ghi dấu lần nhất lên hàm dưới. Je le monte. Mais pour le moment, je ne sais pas si ma cire a bien enregistré la relation centrée. Chúng ta không biết rằng cái mẫu sáp mà chúng ta đưa lần thứ nhất này có đã thực sự là lấy dấu chuẩn cái khớp cắn ở cái tư thế khớp cắn trung tâm của chúng ta chưa? Ensuite, je vais mettre ma deuxième cire de relation centrée. C'en a une autre cire, c'en a une autre. Đây là một miếng cire thứ hai, một nghìn số 2 ạ. Đây là miếng sáp lần thứ hai, không phải là miếng ban đầu nhé, nó giống hệt miếng ban đầu nhưng nó là miếng sáp lần thứ hai. Et je viens fermer la branche inférieure sur le socle où il y a la deuxième cire. Mọi người nhìn thấy đây là hàm dưới bị lật ngược, còn đây là cái đế nhựa, và cái đế nhựa này là cái đế mà nó sẽ áp vào cái mặt dưới của nền thành cao của hàm dưới. Là, on voit bien qu'il y a le triangle. Et là, dans le socle, Đấy, mọi người nhìn thấy cái tam giác này không ạ? dans le socle, il y a le contrepartie. Và dĩ nhiên là trong cái đế nhựa này nó có một cái phần mà nó đối với cả nền thạch cao này. Et si quand je referme, ça va bien s'adapter au niveau de là. Đấy ạ, để đảm bảo chắc chắn là cái mẫu thạch cao của chúng ta được đưa lên giá khớp đúng tư thế thì họ đã sử dụng cái phương pháp đánh dấu vào thạch cao thành một cái hình tam giác như này, để khi mà cái miếng này nó vào, nó áp chặt vào cái nền thạch cao để đảm bảo chúng ta không bị di chuyển miếng thạch cao. La cire numéro 2, elle a enregistré la même position dans cet arc d'ouverture à un moment de l'arc d'ouverture fermeture. Như vậy thì điều đó đảm bảo cho chúng ta miếng sáp thứ hai này, đảm bảo khi chúng ta để miếng sáp này vào trong cái nền ở cái tương quan giữa hai hàm thạch cao, chúng ta hãy đảm bảo là lần thứ nhất và lần thứ hai chúng ta ghi dấu giống hệt nhau, chúng ta không có gì sai khác cả. Il n'y a que la relation centrée qui permet ça. C'est une position reproductible. Và chỉ có ghi dấu bệnh nhân ở tư thế hàm dưới, chỉ có ghi dấu tương quan hai hàm với tư thế hàm dưới ở tương quan tâm là mới cho phép chúng ta tái tạo lại cái tư thế này một lần nữa. Parce que la relation centrée, il y a une rotation pure au niveau du condyle Tại vì chúng ta biết et rằng là que les dents effectuent un mouvement pendulaire. chúng ta biết rằng là cái chỉ có ở cái tư thế tương quan tâm này thì cái lồi cầu của chúng ta trong ổ khớp chỉ đơn giản thực hiện chuyển động xoay xung quanh trục Charnier và răng thì giống như là một cái đồng hồ quả lắc vậy, nó thay theo đúng cái hướng như thế. Donc en fonction de son épaisseur, ma cire elle me permet d'enregistrer la position de la mandibule à un moment donné de cet arc de fermeture, à un moment donné. N'importe lequel. Và trong cái quá trình mà đấy hàm nó đóng hoặc là mở theo cái đường vòng nhỏ đấy, theo cái đường cung nhỏ đấy thì cho phép chúng ta ghi dấu tại một thời điểm nhất định khi hàm đang đóng lên hoặc là mở ra. Donc si j'enregistre avec une première cire par exemple à ce moment-là, je m'arrête Có là. thể ví dụ như cái lá sáp thứ nhất chúng ta ghi dấu tương quan tâm ở tư thế thứ nhất, ở tư thế tại cái thời điểm đó. Ma cire elle aura une certaine épaisseur. Tuy nhiên lá sáp chúng ta có một cái chiều dài nhất định. Et si je fais une deuxième cire et qu'elle enregistre là, Với lá sáp thứ hai thì chúng ta lại ghi dấu tương quan tâm ở vị trí thứ hai. Đấy là vị trí của răng nhé. sera pas la même. Mà độ dày lá sáp vẫn như Mais thế. à fin, Nhưng khi đến tận cùng, le point d'arrivée qui est l'ORC sera le même. nhưng khi đến tận cùng có điểm chạm đầu tiên giữa răng chính là khớp cắn trung tâm thì cái thứ mà chúng ta ghi dấu lại được bằng cái lá sáp này nó vẫn như thế, bởi vì đây là chúng ta đang ghi dấu tương quan răng mà thực hiện cố định ở vị trí là cái lồi cầu trong ổ khớp không hề thay đổi, nó chỉ xoay quanh trục chứ nó không hề di chuyển. Donc ça c'est valable pour toutes les dents. L'ORC sera la même.
Mais on peut regarder ce point d'arrivée ailleurs que sur les dents et on le regarde à ce niveau-là, au niveau. Tại vì chúng ta biết là cái mà chúng ta ghi dấu cái được gọi là tương quan tâm ấy là nó chỉ liên quan đến lồi cầu, nó không liên quan đến răng. Cho nên cái dấu răng mà chúng ta ghi ấy, thì nó sẽ là khác nhau, nhưng mà cái tư thế của lồi cầu là giống hệt nhau ở mọi thời điểm, mọi vị trí. Et après, normalement, on fait une troisième cire. Bây giờ đến cả cái lá sắt thứ ba cũng y như vậy, đây là cái lá sắt gần thứ ba. Et là, il y a plusieurs solutions. La première solution, j'enregistre avec une première cire. Đây là lần chúng ta ghi dấu với lần lá sắt nhất. C'est normal que quand je ferme, ça s'emboîte parfaitement puisque c'est la cire qui a servi au montage. Đấy ạ, tại vì đấy thì chúng ta cũng theo thấy cái đánh dấu ấy ạ, nó đi sát vào giữa những cái đánh dấu mà chúng ta đã làm trên nền thạch cao, tại vì là ban đầu chúng ta đánh dấu với lá sắt này, chúng ta đánh dấu cái vị trí Si đánh je dấu sors la première cire, que je mets la cire numéro 2 et que ça vient bien s'indenter, với lá sắt thứ hai cũng vậy. Nếu như mà cái đánh dấu này nó vẫn về đúng vị trí cũ, nghĩa là với vị trí chúng ta lấy dấu lá sắt nhất, lá thứ hai không có gì khác biệt. ça veut dire que les cires 1 et cire 2 ont enregistré la même position Điều đó dans đồng nghĩa, l'axe de fermeture. đồng nghĩa với việc lá sắt nhất, lá sắt thứ hai ghi dấu đúng một cái vị trí lồi cầu duy nhất ứng với cả cái cung Ça veut vào dire thời điểm đó. que j'ai enregistré 2 fois un mouvement de rotation pure. Vậy nghĩa là chúng ta ghi dấu 2 lần nhưng mà lồi cầu chỉ thực hiện đúng một chuyển động duy nhất là C'est xoay quanh trục của obligatoirement la nó. relation centrée Đó là điều bắt buộc phải có được khi mà chúng ta yêu cầu bệnh nhân thực qui hiện, répond à cette définition. khi chúng yêu cầu bệnh nhân đóng há miệng để thực hiện chỉ đơn thuần là tư thế ở tung quan tâm, tư thế hàm dưới ở tung quan tâm. Je peux m'amuser, je mets la cire 3 Chúng ta có thể ghi dấu lần thứ ba. et si ça va, tant mieux. Si ça va pas, c'est pas grave parce que la Ở cire lần qui a thứ ba permis này, le montage est reproductible avec la cire numéro 2. và ở lần thứ ba này có thể trường hợp may mắn thì những cái đánh dấu chúng ta nó về đúng vị trí, nhưng nó kể cả nó không về đúng vị trí chăng nữa cũng không có gì lạ cả, tại vì là nó đã có hơi một sự sai khác rồi. Mà chúng ta cần biết là trong 2 lần thì trong 3 lần thì đã có 2 lần giống hệt nhau, nghĩa là chúng ta đã ghi dấu đúng rồi. Il y a une autre possibilité, je monte avec la cire numéro 1, Ví dụ như là chúng ta có cái khả năng thứ hai, je mets la chúng cire ta numéro lấy dấu 2, với lá sắt tout thứ va nhất, bien. lá sắt thứ hai cũng vẫn ổn. La cire 3, il y a un décalage Đấy, lá sắt thứ ba bắt đầu có sự sai transversal lệch ou một chút antéro-postérieur. theo chiều trước sau hoặc là chiều ngang. Ça fait rien, le modèle est validé. J'ai monté en relation centrée parce qu'il y a au moins 2 cires dont celle qui a Nhưng servi mà au chúng montage. ta vẫn có thể đảm bảo, nhưng mà chúng ta vẫn có thể khẳng định được rằng chúng ta lấy dấu đúng, tại vì trong 3 lần có 2 lần đúng. Chúng ta vẫn có thể đưa được cái mẫu thạch cao lên trên giá khớp với tư thế chúng ta đã ghi dấu trong miệng bệnh nhân. Troisième cas de figure, je monte avec la première Trường cire. hợp thứ ba, chúng ta lên giá, chúng ta thu tương quan hai hàm, chúng ta ghi dấu tương quan hai hàm với lá sắt nhất. Quand je ferme, ça va pas avec la cire numéro 2. Chúng ta ghi hàm tương quan hàm với lá sắt thứ Et hai. ça va pas avec Nhưng la khi cire chúng ta đặt numéro lên 3. trên và ghi dấu cả với lá sắt thứ ba, Donc là, je sais absolument pas, j'ai aucun moyen de savoir laquelle cire est juste ou faux. nhưng mà khi mà chúng ta gặp phải cái trường hợp cả ba lá sắt này hoàn toàn khác nhau như này, thì lúc đấy chúng ta mới lại bắt đầu nghi ngại về việc là chúng ta lấy dấu đúng hay chưa, vì cả ba lần đều sai. Donc je vais reprendre la cire 2 et la cire 3, je vais les re-réchauffer, je vais réenregistrer et je vais réessayer par rapport à la cire numéro Lúc 1. này thì chúng ta lại làm nóng lại cái lá sắt thứ hai thứ ba này, ghi dấu lại một lần nữa để làm sao trong 3 lần lấy phải ít nhất có 2 lần đúng hệt nhau, thì đấy là chúng ta ghi dấu được tương quan hai hàm đúng. S'il y en a une des deux qui va, ça va, c'est Đấy, validé. chỉ cần 2 trong 3 lần chúng ta lấy mà có được 2 lần giống hệt nhau, nghĩa là cái tương quan chúng ta ghi dấu trong miệng bệnh nhân là đúng, và chúng ta có thể sử dụng tương quan đó đưa mẫu thạch cao lên trên giá khớp. Mais par contre, si les deux ne vont pas, je suis obligé de démonter le modèle en place du modèle mandibulaire et de réenregistrer la cire 1 et de remonter avec la cire numéro 2 et on recommence. Vậy. Và nếu như trong 3 lần chúng ta lấy mà cả 3 lần đều sai, hoặc là có 2 lần sai, chỉ có 1 lần đúng, thì chúng ta bắt buộc phải gỡ mẫu thạch cao ra khỏi giá khớp, làm lại tất cả các quy trình trong miệng bệnh nhân để đưa lại được cái mẫu thạch cao lên giá khớp đúng vị trí tương quan hai hàm. Mais après, par expérience, on a l'habitude de savoir si le patient arrive à faire un mouvement simple d'ouverture-fermeture. Nhưng mà Et có on nhiều n'en fait pas 3, c'est rare. có nhiều người ạ, do vì là ví dụ như thầy là chuyên ngành của thầy là khớp cắn, cho nên là cả đời thầy chỉ thực hiện cái này thôi, thì dựa vào kinh nghiệm chỉ cần quan sát trên lâm sàng, sờ nắn khớp hoặc là quan sát cử động của bệnh nhân, thì thầy cũng có thể khẳng định được là hiện tại trong thời điểm này thầy đã ghi dấu đúng, bởi cái lồi cầu nó chỉ thực hiện một chuyển động đơn giản là xoay quanh trục của nó, không khác. Thế còn có một phương pháp lấy cắn trung tâm ấy, Vậy. là bằng cái dích. Hỏi thầy em thầy. En fait, on peut utiliser un autre matériau, je sais pas, mais c'est le nom, c'est le zik, pour enregistrer la relation centrée. C'est différent, ça. C'est une technique qui permet en fait d'éviter les contacts entre les dents. Ouais.
lors de l'enregistrement. Et ça permet de relaxer un petit peu les muscles. C'est une Cái việc sử préparation dụng cái xích đó không neuromusculaire. phải là dùng để ghi dấu, mà cái việc sử dụng cái chất xích đó nó đưa lên rất bề mặt nhai của tất cả các răng để tránh cho các răng cắn chạm vào với nhau, nhằm mục đích là ghi dấu tương quan tâm chứ không phải là khớp cắn trung tâm, bởi vì khi mà đã vào khớp cắn nghĩa là có sự điểm chạm răng tối thiểu. Sinon, il n'y a pas d'autre moyen que ça. Ngoài ra thì hầu như là chúng ta sẽ không còn có cái vật liệu hay là một cái phương pháp khác để cho chúng ta ghi dấu tương quan tâm. Il y a un autre moyen de localiser la rotation pure, c'est avec l'axiographe. Và có một phương pháp duy nhất và cũng là chính xác nhất để cho chúng ta có thể phát hiện được chính xác là cái lồi cầu của chúng ta đang ở tư thế tương quan tâm. Đấy chính là sử dụng cái axiograph. Là một cái máy rất là phức tạp, đo ở ngoài mặt. Il faut qu'on mette le stylet et qu'on localise l'axe de rotation réel. Dans ce cas-là, quand on ouvre l'enfer, le stylet ne Bộ máy bouge nó pas. giống như là cung bật ấy, nó có cái bút để nó đánh dấu một cái bảng và đặt sát gần với lồi cầu chúng ta nhất. Khi mà lồi cầu chúng ta cử động thì chính cái bút đấy nó sẽ vẽ lên cái đường cử động và nó sẽ xác định cho chúng ta là lồi cầu lúc nào là chỉ xoay quanh một trục duy nhất, đó là cái trục sắc nhen. Le stylet tourne sur lui-même. Okay. Bon, je reviens. Bon, une excuse pour ce matin, déjà.